Chúng ta đang xem hình ảnh của Tổng thống và đệ nhất phu nhân đang có mặt tại đài tưởng niệm những chiến sĩ, liệt sĩ đã hy sinh cho công cuộc giải phóng thế giới vào trong bàn tay của Pháp xích trong cuộc thế giới đệ nhị chiến. Đây là ngày mà thế giới đã chiến thắng và hạ gục Pháp xích. Đức, Nhật và Ý chính thức khai tử ba phát xít này trong cái thế giới đệ nhị chiến. Tổng thống và đệ nhất phu nhân đang gặp gỡ các cựu chiến binh của cuộc chiến thế giới đệ nhị. The President of the United States there. But unfortunately, we have to do that. We have to have that because we don't get an honest press. Please, I'll tell you, Gates, you've been something. He's out there, Devin, right? He's out there fighting. Thank you, Go Mr. ahead, President. Matt. Your team is here. We're ready to work, and we are inspired by our president. I have observed your willingness to work with anyone. I saw the Democrat governor of New Jersey categorize the administration's response as extremely responsive. I've noted on our calls that our Democrat colleagues in the House, like Tom Suozzi and Jimmy Panetta, have made contributions reflected in the great work that Jared and that Secretary Mnuchin has done and that the Chief has done as well. But I have to say, Mr. President, I'm deeply concerned about what we're seeing from the Democratic leadership. Because in the last several days, they have been caught in a terrible lie. Not only was there no collusion, we now know that the leaders of the Democratic Party knew that there was no collusion at the beginning and willingly lied to the American people anyway. Now we see that they're reverting to their old playbook. As we want to work together to provide provision to our people and take good ideas no matter where they come from, Nancy Pelosi and Chuck Schumer just want to set up new committees to investigate rather than working together. I know that even before being president, you talked about the importance of the president being a great cheerleader for our country and for our economy. I know, and I know in the jobs report today we can see that. Cái điều mà đang quan trọng và mà tôi đang định nói với lại Tổng thống là chúng ta thấy là lãnh đạo của đảng Dân Chủ họ biết là không có cái sự thông đồng giữa Nga và chính quyền Trump. Họ biết như thế, nhưng mà họ vẫn cố tình để mà hạ bệ Tổng thống. Rather than just reverting to their hatred and their lies to cover their tracks for their last set of lies. I think they've been doing it so long and gotten away with it for so long prior to us, and they had that 8 years, the Obama 8 years that had been absolutely terrible. If you look at the Justice Department and what's taken place, you look at the FBI and what's taken place. Tôi nghĩ là cái cơ quan điều tra FBI nó đã quen cái kiểu hành động và làm việc dưới cái thời của Obama rồi, cho nên họ tiếp tục lạm dụng những cái điều đấy. Và thật sự là ngày hôm qua là một trong những cái ngày mà chúng ta đã chiến thắng và cho thấy là Tổng biện lý của Hoa Kỳ, ông Bill Barr đã làm việc quá tuyệt vời. They're not aggrieved. I watched Schiff, 9 inches around the neck. And I watched this guy, uses the world's smallest collar, right? But I watched him, I guess this morning, talking about it. He acts so aggrieved. He knows he got caught. And not only caught,
If he weren't in the halls of Congress, he'd be in jail because he made up phony stories and phony speeches and phony everything was phony. He's a sick man. He's really a sick man. He's a corrupt politician. So I wouldn't count on somebody like him. But I think overall we have some really good support. I've had great support from Democrat governors. I would say almost all. And in some cases, oh, look, Andrew Cuomo the other day said that we have done a phenomenal job. That's a nice statement. Phenomenal. That's a good word. It's true. But we've had great support. And Gavin Newsom, the same thing. He said something the equivalent of that. So we can work with them. But I think this group is perhaps beyond repair. They're sick. There's something wrong with them. Cái nhóm dân chủ này là nó bệnh hoạn quá, bệnh hoạn tới nỗi mà bác sĩ bó tay và bệnh viện trả về rồi, không thể nào mà thay đổi họ được cái nhóm dân chủ này. Ông tổng thống đang nói về nhóm lãnh đạo của đảng Dân Chủ bao nhiêu ngày qua với cố gắng là dí ông, hạ bệ ông và đặt chuyện ra. Well, before I introduce him, I have to say, so we had all of the great NCAA teams here just prior to COVID. Otherwise, they wouldn't have been able to come. But we had all of the teams, and one of the teams was the top wrestlers in the country, all the champions, NCAA wrestlers. And I saw him, and I immediately knew it was a wrestling. I could see there was a little action going on with those ears, and the muscles were coming out of the shirts, and I could see by the jawline. And I walked up with Jim Jordan, and they didn't give a damn about the president. They said, that's Jim Jordan. You don't know what a great wrestler, NCAA champion and a great wrestler. And they saw him, those wrestlers saw this guy, and they said, sorry, President, I got to say hello to him first, right? So Jim Jordan, and he's a champ, he's a winner, he knows how to win. Thank you, Mr. President. The exact same time that we learned what we did about General Flynn, the exact same time we learned that there was absolutely no basis for the entire Mueller-Russia investigation that the FBI did, that very time, Nancy Pelosi sets up a select committee to come after you again. And so we just need to understand, guys, that they're never going to stop. But in spite of that relentless attack we've seen from them, Mr. Trong lúc Trung tướng Michael Flynn bị điều tra thì bà Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đang tập họp và thành lập một cái committee, một cái ủy ban để mà chuẩn bị hạ bệ và tấn công tổng thống. I know he's working 15 hours, 18 hours a day, and you're working even more. So thank you for doing all. The people in the 4th District of Ohio appreciate it. The people around the country. Đại diện cho vùng thứ tư của tiểu bang Ohio, chúng tôi muốn gửi lời cảm ơn tới ngài tổng thống. Tuy là chúng tôi còn trẻ hơn ông, chúng tôi làm việc mỗi ngày 15-16 tiếng, nhưng vẫn không bằng ông. Ông làm chúng tôi biết cả ngày có ngày lên tới 18 tiếng và luôn thông tin luôn là minh bạch với lại người dân. Your tests are better than our tests. They're the best tests in the world. We have the best tests in the world. We're the most tests in the world. Could we get ventilators? Is there any way our people are dying? Could we get ventilators? Everything. And they set up an oversight committee about the job we're doing. When she, a month later, was in Chinatown dancing, as I said, it's a disgrace. But what's even more of a disgrace is take a look at the people on the committee. They're the greatest Trump haters in history. Maxine Waters, every one of them is people that were screaming impeach before I even announced running. Now I kid when I say that because they'll say that's not true, but pretty close. You know, if I say that, they'll say that's not true. They don't understand sarcasm in the press. But I will say, you look at some of the people in that committee, everyone is a total kill, and it's a disgrace. It's a disgrace that they could do a thing like that. And here we go again. But we beat them, and we've been beating them for a long time, and they cannot accept it. They cannot accept it. That's why it's interesting. I can work with the governors, and we're doing it really well. And they're saying great things about me and the job we're all doing. But you can't work with these people. I think they're stone cold crazy. Anyway, thank you, Jim, very much. Kevin, how about a little recap as to how you think we're going to do it? Ông gọi đảng Dân Chủ là stone cold crazy, vừa lạnh lùng mà vừa điên nữa. Không thể làm việc và không thể thương lượng và nói chuyện lý luận với cái bọn dân chủ, vừa lạnh lùng vừa điên khùng.
support it. And that was something that we've been telling people was going to happen because you took the step to save lives, to slow the economy down. But there was a silver lining in the report today, ladies and gentlemen, that was really interesting to us, and the President and I talked about last night in the Oval, that almost everybody who accounted for the increase in unemployment in the report today said they expect to go back to work within 6 months. And now if that happens, then what will have happened is something historic, that we would have experienced the biggest shock in the history of the world, just about, short of perhaps World War, and recovered quickly. And I think that if we did that, sir, it's going to be because the economy was so strong in January that people have been able to withstand this, and because the policies that you all worked together to adopt built the bridge to the other shore. Thank you, sir. And at the same time, we would have saved millions of lives, because ultimately, that's what we did this for. But I heard that statement from you and some others yesterday that almost everybody expects to be back to work shortly. That's very unusual. Usually when you have something like this, they never expect to get a job again. So that's a great thing. Thank you. Good point. Thường những cái đại dịch này, thiên tai xảy ra thì không ai mà suy nghĩ tới là họ sẽ còn việc làm nữa. Nhưng mà phần lớn bây giờ là ai cũng suy nghĩ là họ đang chờ đợi cái ngày họ trở lại đi làm. Đó là một cái điều rất tốt. Là người dân của Mỹ, công dân Mỹ vẫn cho rằng chờ đợi mọi thứ bình thường và để đi làm trở lại. Thường đại dịch xảy ra thì coi như mọi thứ nó tan biến hết và không ai nghĩ là họ còn có việc làm để trở lại. I actually think that she's just trying to consolidate more power in her own gavel. She likes the feeling of that gavel in her hand. She knows that the grip is being loosened, and come January of 2021, she's going to have to hand it over to Kevin McCarthy. And in the meantime, she is trying to consolidate as much power as she can. And when she brings her... Nói là bà Chủ tịch Hạ viện, bà Nancy Pelosi, bà biết là 2021 bà phải giao cái chức vụ lại cho Kevin McCarthy. Cho nên hiện giờ là bà đang bám víu và gom lại tất cả những bè phái quyền lực dưới tay của bà. Những người nào mà đưa quyền lực cho bà là những người hiện giờ là những người đó là những người đang bám víu vào và giúp cho bà để củng cố quyền lực, tạo bè phái cho bà. I want to thank you for all of your support for our military. And in so many ways, our military was weakened before you got into office. And we saw a troop strength reaching levels that were pre-World War II levels. It wasn't just in troop strength, but it also was with... Nói về quân sự của Hoa Kỳ thì là trước khi ông trở thành tổng thống thì thật sự là quân sự của Hoa Kỳ, quân lực của chúng ta yếu tới mức mà giống như là trước thời của đệ nhị thế giới chiến. Bây giờ thì chúng ta khác hẳn, không ai dám đùa và giỡn mặt với Hoa Kỳ. And as someone who's still in the Army Reserves, and knowing right now that we have men and women abroad, they can feel... Thường là buổi họp ngày hôm nay là chúng ta thấy là hầu như những đại diện của đảng Cộng Hòa cùng với Tổng thống. Và chúng ta sẽ thấy là thường sau cái buổi này thì bên đảng Dân Chủ họ sẽ có một cái buổi họp của họ để mà phản bác. Made this conversation today possible. I saw them when they were with you in Normandy. Those veterans calling out to you from that backdrop like they were 18 or 19 years old again. They just wanted a moment to share with their president, just to get a thumbs up back. They were little kids, even though they saved the world. And I want to thank you not just for setting up our military for success, but taking care of our veterans. Because when they come home, they should be treated with the love, dignity, respect they deserve on behalf of a very grateful nation. As a New Yorker, I want to say thank you for what was a phenomenal effort to deliver for us. Công dân của tiểu bang New York, tôi xin cảm ơn ngài những gì ông đã làm. As of right now, over 70,000 positive cases of coronavirus. Between the Comfort, the Javits Center, field hospitals, Army medics. When New York State asked you for public testing, immediately approved. They asked for private lab testing, immediately approved. They asked for semi-automated testing. Những gì mà bên phía tiểu bang đòi hỏi là được chính phủ liên bang duyệt ngay. I remember getting on the phone late. It was 10, 11 o'clock at night on a Saturday with Jared. And we're talking about how the stockpile in Suffolk County was out of
regular-sized N95 masks. The next day, you're here in the White House talking about how you're sending hundreds of thousands of N95 masks, and they arrive within the next 48 hours. And 250,000 surgical masks show up instantly. I get on the phone just a couple weeks ago with the Secretary of Treasury about the municipal liquidity facility that was set up to talk about how there's a need out there for a county like mine, not quite 2 million. We have a population of about 1.48 million. We didn't qualify for the municipal liquidity facility. Secretary Mnuchin, the night of getting the last bill passed, he is on the phone and he's working to take care of our issues. So with what Jared has done and Admiral Polachek and Avi Berkowitz and Đang nhắc về tới con rể của Tổng thống. Chúng ta cũng biết Jared Kushner là một trong những người mà hình ảnh là ở trong ban cố vấn của Tổng thống. Và cũng là một trong những cái người mà nói là làm việc rất tích cực ở bên cánh tay phải của Tổng thống. Cho nên đã gửi lời tới nói là muốn ghi nhận những cái công sức, những cái điều mà con rể của Tổng thống đã đóng góp. Hôm nay thì nhắc lại tới cái trận chiến của ngày D-Day, có nghĩa là ngày bãi biển Normandy, nơi mà lính Mỹ tử vong cao nhất để mà tấn công vào bãi biển Normandy mà để giải phóng Pháp và dẫn tới cái chiến thắng của Âu Châu hạ Pháp xích Đức. There's never been a president ever who's had the back of Jews in this country and around the world like you have. And whether it was moving the embassy in Israel to chưa có một vị tổng thống nào trong lịch sử Hoa Kỳ mà đã bảo vệ quyền lợi cho người Mỹ Do Thái, dù cho là đơn giản như chẳng hạn như chưa có ai dám dời đại sứ quán Mỹ về Jerusalem. Đó là một cái điều mà táo bạo, mà phải nói là cái điều mà ông làm mà ông cảm thấy là đúng và ông đã phải làm. Và tôi chỉ muốn nói là cảm ơn. Trong cái đối với kẻ thù này thì chúng ta nên nằm chung một chiến hào và chúng ta phải chĩa súng vào kẻ thù chứ không phải là chĩa súng vào nhau. Nhưng mà đối với bà Chủ tịch Hạ viện thì bà cho rằng kẻ thù là ông, là Tổng thống. Và thật sự là bà cùng với lại bè phái của bà nên tấn công vào Covid để bảo vệ cho người dân Mỹ. Thank you, Mr. President. Warren Davidson from Ohio. Definitely an honor to be included on this task force and be here really to work with you to help this transition to greatness. You've had great messages. It's resonated with the whole country, but definitely with the people of Ohio. We love you. Look forward to you coming back. And I think the example that you set when you talked about the governors leading the way. Chúng ta cũng thấy đây là phần mà Dũng muốn chia sẻ cho chúng ta thấy nó gọi là hội luận bàn tròn. Trong cái thời buổi này thì không có thể đi ra ngoài được vận động. Thì đây là một trong những cái diễn đàn mà của bên đảng Cộng Hòa mà Tổng thống muốn gửi tới để mà gửi đến những cái thông điệp cho cử tri của mình. Và dĩ nhiên là ở bên đảng Dân Chủ họ sau những cái buổi họp này họ cũng sẽ nhìn lại những điều mà bên đảng Cộng Hòa đã nói với người dân và họ sẽ phản pháo và cho nên chúng ta biết là điều đó sẽ xảy ra. Every single one of us wants to protect public health, and we're all anxious to grow our economy and get it back. But we all swore that same oath I swore in the Army to support and defend our Constitution against all enemies, foreign and domestic. So we take that very seriously, and the civil liberties that have been infringed upon, the sense of freedom and the sense of identity as Americans that's under attack in this era. Having the Department of Justice say we are going to defend freedom and lead that example is a big deal. And as we confront all these ideas on how to deal with, safety, it's important to remember that even the Patriot Act expansion, it was just temporary. It was supposed to expire. And a lot of those same sense of urgency that came in after 9/11 led to the expansion of the FISA and the Patriot Act and the way it was abused against many people and very publicly against you.
was really just to keep us safe and just for now. But we still haven't really been able to reform FISA. We still have a chance to do that. But the temptation is always, but just to keep us safe. And some of the ideas with privacy, just to keep us safe at the CDC, tracing and quarantining and tracking everybody, it could be just as dangerous. So I think this is good to safeguard against that. And then I think the last thing is we're talking about VE Day. You know, last time the planet had this much debt was after World War II, after the United States. So the Fed has been kính thưa quý vị, những người nào mà chưa xem những cái phần chuyển dịch của Dũng không phải là người mà ngồi chuyển dịch từ chữ. Dũng chuyển dịch nội dung và Dũng thấy những cái nội dung nào mà cần cho khán giả họ cần hiểu. Cũng giống như chúng ta xem một bộ phim mà lồng tiếng, chúng ta không thể nào mà ngồi đó đọc từ chữ, chúng ta sẽ mất đi cái cốt truyện của bộ phim. Nhưng chúng ta nắm cái ý chính, nội dung của cái cuộc mẫu đối thoại là chúng ta sẽ nắm bắt cái thông điệp và chúng ta sẽ hiểu vấn đề. Cho nên những quý vị nào mà chưa xem và hiểu cái cách thông dịch của Dũng thì cũng nên tập làm quen. Hoặc là nếu mà quý vị muốn dịch từ chữ thì Dũng biết có những người ở ngoài họ làm cái thuyết minh đó, họ có phụ đề để cho quý vị nắm bắt từ chữ nhé. Một lần nữa thì đây là ngày hôm nay là trong buổi hội nghị bàn tròn của giữa Tổng thống và bên những đại diện của đảng Cộng Hòa. Đây là đại diện của bên đảng tiểu bang Arizona. Hôm trước khi Dũng vừa dùng cái chữ tiểu bang thì cũng có người bắt bẻ. Thì Dũng nên nói là khi mà so với lại 50 bang của Liên Quốc thì mỗi tiểu bang là mỗi bang là một tiểu bang, tiểu vương quốc. Cho nên thành ra chúng ta có cái chữ tiểu bang chứ không phải là tiểu là nhỏ. Trong một quốc gia lớn có 50 quốc gia nhỏ. Cũng giống như Dũng nói, nhiều khi nhiều khán giả họ nghe nhưng mà họ cố tình để mà mục tiêu của họ và cái tính nữa là họ thích đi vạch, đi soi. Speaker Pelosi won't bring us back to do work that we need to be doing. We need to set the example for the American people that we're ready to be here. If you can go to a Starbucks coffee, as Kevin said yesterday, you should be able to come to Congress. So just so you know, the House Freedom Caucus is, we had a meeting last night. We'll be meeting every day next week here in Washington, D.C. We want Speaker Pelosi to know we're ready to work. We come to work, we represent the people. Thanks for your leadership, Mr. President. Xin cảm ơn sự lãnh đạo của Ngài và chúng tôi sẵn sàng bên Ngài để chiến đấu với mọi hình thức. Thanks for your leadership and for inviting us here today. I want to share with you 3 quick stories from my district that illustrate how effective your administration has been in responding to this public health emergency. These stories have not been reported by the press, so I want to direct these stories to the press because they need to know how effective you all have been in responding to us and the American people. First is Dr. Mark Doherty, an epidemiologist at Baptist Lexington, largest private hospital in my district, a nationally known infectious disease expert. He comes to me in March, early in the pandemic, and he says, we can do convalescent plasma therapy. He was one of the first epidemiologists in the country to want to do this. He went to your FDA, sir, and within 4 hours received approval to do. Đang nói về cái sự hiệu quả của lãnh đạo của Tổng thống Trump. Có nghĩa là người dân Mỹ hiện giờ cứ nghe những điều mà Tổng thống chưa làm và những điều mà ông làm thì là đang được liệt kê ra cái cách mà tốc độ và hiệu quả của những điều mà Tổng thống đã làm. We can do a Bluetooth stethoscope with an iPad and telemedicine and FaceTime. We don't have to send all of the healthcare workers into the negative pressure room. We can bring modern technology to the fight against COVID. We can protect healthcare workers and we can conserve critical personal protective equipment.
Within days, Seema Verma and her team at CMS responded favorably. That is a nationwide policy change that saves lives for healthcare workers and conserves scarce personal protective equipment. Có quá nhiều điều mà Tổng thống đã làm đã cứu đi mạng sống của những người mà đã phải nói là những chiến sĩ hàng đầu để chữa bệnh cho bệnh nhân mà chúng ta không nghe tới. There was a shipment of a month worth of propofol that was held up by the government of Italy. So we got on the phone with Admiral Polachek on your team on Saturday morning. On Tuesday, he had talked to the State Department and had the Italian government release to New York life-saving propofol for intubated COVID patients in New York City. Cái thuốc propofol này là một trong những cái thuốc gây mê, gây ngủ mà chúng ta cũng biết là trước đây bác sĩ của Michael Jackson cũng đã sử dụng quá lượng gây tới vấn đề tử vong của huyền thoại Michael Jackson. Thì ông đang nói là cái thuốc này là từ Ý đưa vào New York và đã bị Bộ Y tế của Ý chặn lại, và sau đó là khi mà chính quyền đội ủy ban đặc nhiệm COVID-19 nhúng tay vào thì qua ngày hôm sau là họ đã duyệt để đưa cái số thuốc này vào New York để điều trị cho bệnh nhân COVID. Đây là đại diện của tiểu bang Kentucky. Xin cảm ơn sự lãnh đạo của ông và cái sự hiệu quả của ông, những hành động của ông đã làm. Good afternoon, Mr. President. Scott Perry from Pennsylvania. I want to first thank you for acknowledging those NCAA championship wrestlers from Penn State. Jim Jordan, of course, as you know, is a big fan of those Penn State wrestlers. Mr. President, thank you so much for your bold, visionary, decisive leadership. It has made a huge difference in Pennsylvania. Ở đây là đại diện của tiểu bang Pennsylvania. The PPP in particular saved countless jobs. It has been a lifeline for the small businesses across the country, across our state, and of course running it through the local banks, getting government out of it, letting the banks, our local community banks handle that has been it's because that's who people know. They have a relationship, and the bankers, of course, know them. Xin cảm ơn về cái chương trình PPP, Paycheck Protection Program, nó đã cứu và giúp đỡ cho nhiều tiểu thương cũng giống như công việc. Đây là chương trình mà chúng ta thấy biết là chính phủ cho vay mượn nợ cho những tiểu thương vay mượn nợ với điều kiện là họ dùng cái số tiền đó để trả lương cho nhân viên, để mà nhân viên không có ăn tiền thất nghiệp và nhân viên trở lại đi làm. Và cái số tiền vay mượn nợ này nếu mà điều kiện là nếu mà sử dụng vô lương của nhân viên thì sẽ được chính phủ coi như là bỏ qua, forgive là khoan hồng và không có đòi. Và chúng ta chỉ có điều kiện là chúng ta phải dùng 75% của cái số tiền chúng ta đã vay mượn trong chương trình PPP vào trong cái đồng lương của người dân, người nhân viên. Mà hiện giờ một trong những cái điều đau đầu là tại vì có nhiều nhân viên họ đang nghỉ và họ ăn cái lương thất nghiệp cao. Cho nên tuy là công ty, tiệm mở cửa hoạt động trở lại nhưng mà nhiều người lại không chịu đi làm tại họ cho rằng họ chưa cảm thấy an toàn và cái đồng lương thất nghiệp của họ cũng khá cao. Đây là một trong vấn nạn đang đau đầu. Until after the governor opens the state, because employers now don't want to have to pay for employees who are not going to be able to come back to work, right? Because the state is shut down. You didn't do that. The governor's done that, right? So to transition to greatness, I think might include something like that. Right now we have còn cái vấn đề mà nói là các chủ của tiểu thương đã nhận được tiền mà nhân viên không đi làm được là tại vì không phải tổng thống mà đó là lệnh của thống đốc. Các thống đốc của các bang vẫn còn đang đóng cửa thì nhân viên không đi làm lại được, mà cái đó là lỗi của thống đốc chứ không phải là lỗi của tổng thống. I would say this as well, Mr. President. The unemployment benefits in the real world, we tried to do the right thing, you tried to do the right thing. Employers are thankful for the fact that they won't be held accountable if their employee doesn't come back to work. But when you have a governor that doesn't want to enforce the policy, it's not really helpful because the employer needs the employee to come back. They need them to come back. And so take a look at that. And finally, in this transition to greatness, Mr. President, China, once we get through this,
There must be an accountability. There must be. Khi mà mọi thứ lắng động xuống là chúng ta phải bắt Trung Quốc để mà gánh cái trách nhiệm này, phải có trách nhiệm với Covid. She's working on her own. She doesn't involve our leadership. She doesn't involve Kevin. She doesn't involve anybody here. Mr. President, the prescription to get us back to work and healthy as an economy, quite honestly, is simple. And you already know it. You've already talked about it a million times. Let's just get back to work. Let's just get back to work. Thank you, Mr. President. Đã tới lúc chúng ta phải đi làm, phải nên đi làm trở lại. Mr. President, Greg Murphy from Eastern North Carolina. I appreciate your strength. I appreciate your persistence. I'm a surgeon, and I appreciate decisiveness. It's been nothing but a merciless last 4 years that Schumer, Pelosi and Tôi là một bác sĩ phẫu thuật, cho nên tôi cảm kích và tôi xin cảm ơn cái sự quyết đoán của ông, những cái quyết định mà quyết đoán của ông. Đảng Dân Chủ thì có một cái điều là họ để cái lòng mà cái sự mà đố kỵ mà hận thù của họ đối với chính quyền của ông Trump hơn là cái lòng họ yêu thương tổ quốc và dân. Đó là cái điều mà tôi nhìn thấy được cái nhược điểm của Đảng Dân Chủ. Và bây giờ quay trở về lại, ông lại nói về vấn đề truyền thông, rồi chúng ta thấy ông nói là quyết định phải nhìn vào trong bằng chứng, chứ không có dùng vô biếm họa được thêu dệt bởi truyền thông. Cho nên Dũng muốn cho quý vị thấy là đây là cái vấn đề mà cái cuộc chiến với truyền thông nó sẽ là muôn thuở, sẽ không bao giờ ngưng. Mr. President Mike Johnson, thanks for having us today. We've been anxious to get back to the Hill, and we wish we could be in the House doing our regular work, and hopefully we'll get back to that. I represent two important groups today. One is the Hôm trước Dũng có nói vấn đề truyền thông với lại mọi người là không bao giờ chúng ta gây nhau với truyền thông. Hai điều mà họ dư là giấy mực và tiếng nói. Cho nên thành ra là Dũng hy vọng một ngày nào sẽ có một cái người mà chuyên môn về bên chiến lược, ủy ban đặc nhiệm về bên chiến lược truyền thông của bên phía Tổng thống để hạn chế lại cái vấn đề mà cứ gây chiến với truyền thông. Tại vì nếu mà đối với lại luật của Mỹ thì truyền thông được đặt trên cả quyền mọi thứ. Nó nằm ở trong tu chính và hiến pháp của Hoa Kỳ. Và truyền thông nó là cái dao hai lưỡi, cho nên cái quan điểm của Dũng là không làm bạn được thì cũng không nên làm kẻ thù. With a 37-point blueprint, a framework that we call a return to prosperity and accountability and recovery. And basically what we've done is distilled the work that we had been putting into about 15 months prior to the pandemic to come up with a playbook, a conservative playbook to run when we return to the majority, which we still think we could do. But it's things, for example, for holding China accountable all the way to empowering the American worker. And we think it's consistent. Cảm ơn ông đã bắt Trung Quốc phải gánh chịu những cái hậu quả và gánh chịu trách nhiệm họ gây ra với lại trong cái đại dịch Covid-19 này. And transparent. I love what Dan said. I had written those two words down before you said it. That marks the Trump administration, and I could name each one of them on your team here. They've all been helpful and grateful to us. We had a conference call with Mr. Kudlow the other day, and he said something at the end of it that resonated with me. He said, you know, our time-tested principles cannot be abandoned now. That's what's going to guide us through this, right? And we were on mute, but we all said amen. And it reminded me of what Reagan said in his farewell address when he was leaving, you know, his storied time at the head. Đang nhắc tới lời the great communicator, but I wasn't that. He said, I was just communicating great things, and they're the same great things that have guided our country since. Đang nhắc về cái lời bản tường trình và lời bản diễn văn chia tay của cố Tổng thống Reagan. Ông nói là mọi người nói là ông là một cái người diễn đạt giỏi. Ông nói tôi không phải là người diễn đạt giỏi. Những người mà tôi chỉ đưa tới những cái thông tin hay, những cái thông tin chính xác thì người ta sẽ cảm nhận được điều đó, chứ không phải là chúng ta là diễn đạt giỏi. Nếu chúng ta diễn đạt giỏi nhưng mà thông tin chúng ta đưa không đúng, không chính xác, không hay thì cũng không ai xem chúng ta là một cái người mà diễn đạt giỏi. Bà nhắc lại là bà đã từng ngồi trên chuyến máy bay Air Force 1 với lại Tổng thống và bà nói tuyệt vời, cái kỷ niệm rất là tuyệt vời. Democrats, the top Obama
people, maybe President Obama himself, since we found out yesterday, trying to take you out. You, despite all of that, you led our nation into the greatest economy in the world. And I am totally đang nhắc tới vấn đề ngày hôm qua về vấn đề mà ông tổng biện lý Billboard đã giải tỏa hết tất cả những cái án mà trước đây đã bị kết cho Trung tướng Michael Flynn. Và những người thì nhắc lại nói là có thể là bộ tay chân bộ hạ của ông Obama, là luôn cả Tổng thống Obama cũng có thể là biết cái sự thật nhưng mà vẫn cố gắng để mà bôi nhọ ông. Đây là cố vấn kinh tế của Tổng thống ông Larry Kudlow. Ông muốn nói về cái vấn đề mà cái mức thất nghiệp của người Mỹ 30 mấy triệu hiện giờ nó chỉ là tạm thời thôi. Lost 20 million jobs, and the stock market would go up 400 points. That would have been very interesting. Nếu mà lúc đầu mà tôi được ông kêu là lên TV để mà tường trình, ngay cái ngày mà thống kê đưa ra là 20 triệu người dân Mỹ bị thất nghiệp, mà cũng đùng cùng ngày đó chứng khoán lại lên 400 điểm thì tôi sẽ không bao giờ tin. Điều ông đang diễn giải là cho thấy là tại sao thất nghiệp cao mà chứng khoán vẫn không có tuột. Có nghĩa là cho thấy là thị trường chứng khoán họ nhìn về chiều sâu, chiều xa, đường dài. Những gì mà chúng ta thấy đang diễn biến xảy ra với Hoa Kỳ là chỉ có tạm thời. We will have a 20% increase in growth in the second half of this year, as you say, sir, as a transition. And then finally, I want to say that, and I appreciate your comments very much, sir. If we stay to the principles that worked the first 3 years, I mean, through January and February of this year, the economy was growing at 3.1% at an annual rate before the virus hit. Low taxes, rollback of regulations, energy independence. Ông nói là nửa năm sau, quý 3 và quý 4 Hoa Kỳ sẽ trở lại. Ông tin vào vấn đề định hướng và xây dựng lại. Chúng ta coi như là cái sự thất bại, thiệt hại của Hoa Kỳ chỉ có gói gọn lại trong quý 1 và quý 2 mà thôi. Không có lý do nào mà Tổng thống đã xây dựng kinh tế lên cái mức đó rồi mà không có lý do nào mà Tổng thống không xây dựng được kinh tế để trở lại trước cái thời của Covid. Đây là Bộ trưởng Tài chính, ông Steven Mnuchin của Hoa Kỳ. Dĩ nhiên là kế hoạch kinh tế của Tổng thống đã đưa cho chúng ta tới trước cái thời của Covid-19. Và chúng ta phải tiếp tục tin tưởng vào trong cái chiến lược này. Cho nên thành ra tôi chỉ nói gọn lại là xin cảm ơn ông và tin tưởng ông vào những điều ông đã làm. Transition to greatness, and I think it's starting right now. It's really what it is. It's a great term. Just came out at this meeting. True, it came out by accident. It was a statement, and it came out. And you can't get a better one. We can go to Madison Avenue and get the best, the greatest geniuses in the world to come up with the slogan. But that's the slogan we're going to use: transition to greatness, and it's starting right now. And I appreciate everybody we called. We said, "Can you be here?" They hopped in a plane. Is that right, Mark? They hopped in a plane. Not one person turned you down. This was just a quickly set up meeting because the Republicans want to be here. Hôm nay ông nói là có một cái từ mà ông sẽ sử dụng chứ chẳng hạn như trước đây người ta nói Make America Great Again. Thì hôm nay ông nói trong buổi họp này đã có một cái từ, một cái mà chúng ta sẽ sử dụng từ nay về sau là transition to greatness, có nghĩa là chuyển mình để vĩ đại hơn.
for first time in a little while, you would never put yourself in that position, but we wouldn't agree to what they wanted, and it got sort of delayed, and now they need things, and we can sit back and we're going to watch, and we'll do what's right for the country. But so it's the transition to greatness. That's where we are. That's where it's Đấy, chúng ta nghe ông lặp lại là cái sự mà để trở về cái sự mà vĩ đại. Yeah, Mr. President, can you bring us up to speed about a member of the Vice President's staff who has now tested positive for coronavirus? This is now the second staffer in the West Wing. Yeah, well, I don't know much about it. Does anybody want to talk about it? She's a wonderful young woman. Đây là đang nói là người nhân viên thứ hai của nội các của Tổng thống đã bị dương tính. Ông có thể trả lời được điều này không? Spend some time with the Vice President. It's, I believe, the press person, right? Say press person. So she tested positive out of the blue. This is why the whole concept of tests aren't necessarily great. The tests are perfect, but something can happen between a test where it's good and then something happens and all of a sudden she was tested very recently and tested negative. And then today, I guess, for some reason, she tested positive. So Mike knows about it, and Mike has done what he has to do. I think he's on an airplane going to some faraway place, but you'll be able to ask him later on. But they've taken all of the necessary precautions. I understand Mike has been tested, Vice President, and he tested negative. Mr. President, but if this can happen here at the White House, two people tested. It can happen anywhere. Nói là dĩ nhiên là hiện giờ là tôi và Phó Tổng thống vẫn đã xét nghiệm và là chúng tôi là âm tính. Và khi mà nó đã xảy ra ở trong tòa Bạch Ốc, có nghĩa là nó có thể xảy ra bất cứ nơi nào và không có nơi nào là an toàn cả. Governor Cuomo, that they're coming out of the home, right? So it can happen anywhere. It's a very elusive enemy, a vicious enemy, an elusive enemy, and I think more importantly than anything with this one, it's probably the most contagious enemy that anybody has seen. Mr. President, yeah, please. Two positive tests in the last 2 days. What precautions are you taking here at the White House to prevent the virus from spreading further, and are you worried that it's kind of already in the White House and might? Well, I'm not worried. No, I'm not worried. But you know, look, I get things done. I don't worry about things. I do what I have to do. We've taken very strong precautions at the White House. But again, we're dealing with a invisible situation. Nobody knows. When I see that 66 in New York, 66%, where people stay home and that's where they're catching it at home, who would ever think a thing like that's possible? So all you can do is take precaution and do it the best you can. But Mike was tested today, and Mike was tested negative. So are you taking additional steps here at the White House in the White House? Yeah, we're taking very official steps. Mark, do you want to discuss that? Dĩ nhiên, và chúng tôi đã đưa ra những cái bước để mà cụ thể để mà ngăn chặn, và chúng tôi sàng lọc lại thêm những chuyện gì mà chúng ta thấy những ngày qua xảy ra. Đã có 2 nhân viên ở trong nội các của tòa Bạch Ốc đã bị dương tính. But the protocols that we're putting in place puts a stronger emphasis on making sure that we do the mitigation that we need to do to make sure they're safe. I don't want to get into all the procedures that we. Tôi không muốn nói chi tiết cụ thể là kế hoạch sẽ làm gì, nhưng mà dĩ nhiên là sẽ siết chặt lại, và vấn đề là chúng ta cần phải tiếp tục xoa dịu ngay cả trong tòa Bạch Ốc này, chúng ta vẫn phải xoa dịu nó. Xoa dịu và giảm thiểu là nó hai cái từ mà chúng ta nghe nó đi chung chung là mitigation, vấn đề mà giữ khoảng cách vân vân. Lý do báo chí hỏi điều này là chúng ta thấy tại vì tổng thống và phó tổng thống không có cái thói quen đeo khẩu trang, cho nên dĩ nhiên là phóng viên sẽ hỏi và sẽ chích vào cái vấn đề đó nhiều, và mục tiêu của họ muốn nói là như thế. Additionally, every member that came here today, they were tested just in case there's a closer contact than we might have. But we put in some additional protocols over the last 48 hours, and we'll continue to monitor.
Mr. President, are you satisfied with the measures that have been taken so far? I really am. Look, I understand what we're dealing with. We're dealing with something. Hỏi là ông có hài lòng với những gì mà nó đang diễn biến xảy ra và những cái bước mà xoa dịu con virus này đối với trong tòa Bạch Ốc. Xong rồi ông nói là ông hài lòng tại vì mình phải biết là kẻ thù của mình nó nguy hiểm cỡ nào và cái con Covid này nó ăn nằm, nó cứ là nó lan. Nó len lỏi vào trong đời sống của mình, cho nên thành ra chúng ta luôn luôn phải biết là cái sự nguy hiểm của nó. Cho nên ý ông nói là những chuyện gì xảy ra ở tòa Bạch Ốc 2 ngày qua, hai nhân viên bị nhiễm là ông cho nó là cái chuyện bình thường. Nó là như thế, nó phải như thế, và ông hài lòng với những cái kế hoạch mà hiện giờ bên phía mà nhân viên của ông đã ngăn chặn, đưa lên cụ thể để ngăn chặn cái vấn đề lây nhiễm. Điển hình là ông và phó tổng thống mỗi ngày đều xét nghiệm. Mask that you wear is generally to keep other people from being infected, and so as we look at that, cái khẩu trang chúng ta đeo là không phải là để bảo vệ chúng ta, thường là phần lớn là để mà chúng ta không lây nhiễm cho người khác, chứ không phải là cái khẩu trang chúng ta đeo là để bảo vệ chúng ta từ cái vấn đề lây nhiễm. Ngoài ra là chúng ta đeo cái khẩu trang N95 thì nó mới có được cái khả năng, cái hiệu quả mà ngăn ngừa người ta lây nhiễm cho mình. Cho nên đeo khẩu trang là để tránh vấn đề là mình lây cho người khác. Cho nên chúng ta thấy tổng thống không đeo hoặc phó tổng thống không đeo tại vì họ khám mỗi ngày, họ là âm tính mỗi ngày, cho nên thành ra chúng ta thấy cái điều đó. Mr. President, can you clarify the status of the Phase 4 negotiations? Earlier, Larry said that they were being paused and potentially for a couple of weeks. We're in no rush. We're in no rush. The Democrats have to do what they have to do, but I would say we're not looking. We want to see what they have, but I can't say that we're in a rush. We were in a rush to get the money out to people. We have gotten the money out. Some money is stalled because of state machinery. You know, they have old computers, 45-year-old computers. And we said this was going to happen, and I didn't want to do it that way, but the Democrats insisted on going through this particular apparatus for a certain reason, and that money stalled. But that's their fault, and I think they accept responsibility and blame, the Democrats. Mr. President, you said recently that you would, if necessary, be the first person to get a vaccine. How important do you think a vaccine ultimately is? Well, I didn't say I wanted to. That's not a correct statement. I said, you said, would you be? And I said, if it was good for the country, I'd be. And if it was bad for the country, I'll wait to be the last one. Or I wouldn't do it at all. No, I was asked whether or not I would do it as the first person. If I thought that was a good thing for the country, I would. I don't, personally, and I have to say, I think we're doing very well on vaccines. If they wanted to use me as a test, that's okay with me. If it was good, but that was really the way the question was asked. But how important do you believe a vaccine is to getting out of this? And what do you say to those that this growing anti-vaccine? Well, I feel about vaccines like I feel about tests. This is going to go away without a vaccine. It's going to go away. Nếu mà hỏi tôi là tôi nghĩ vaccine nó cũng giống như test, nó không có phải là 100%. Tôi nghĩ là nó sẽ tự nó biến đi và nó sẽ quay trở lại. Và dĩ nhiên là cái đó là cái suy nghĩ của tôi. Còn nếu họ nói là họ muốn dùng tôi để mà sử dụng vaccine, áp dụng vaccine, tôi cũng sẵn sàng cái điều đó. Đó là cái câu tôi định trả lời. Mục tiêu của tôi định trả lời về cái vấn đề mà hỏi tôi về vấn đề vaccine. Tôi không cho là vaccine nó là cứu tinh. Chúng ta phải chờ tới lúc có vaccine rồi chúng ta mới làm việc trở lại, hay là chúng ta mới hoạt động trở lại. Whether we do or not, I think great progress is being made by Johnson & Johnson, by Oxford and some others. NYU, I see, is very advanced. But if you don't get it, this is going to go away at some point. Mr. President, Nếu không có vaccine thì virus này nó cũng sẽ từ từ nó biến mất. Theo tôi.
Không phải là biến mất trong vòng một thời gian ngắn. Không phải là biến mất trong cái mùa thu này, nhưng mà nó sẽ tới một cái điểm nào, tới mức nào nó sẽ biến mất. Và dĩ nhiên là sẽ mừng nếu mà chúng ta trước khi nó biến mất chúng ta có thuốc vaccine. No, I listen to them. I have a lot of respect for them. Dr. Birx, Dr. Fauci, and we have some other people that are very good. No, I listen to them very, very intently. Well, how often do you meet with them? Well, talk up, you have a mask on your face. How often do you meet with the medical staff and the medical experts? A lot. A lot. Mr. President, for the unemployment, do you find the CDC protocols to be an impediment to opening up the country? Which protocols? The recommended guidelines that have been. No, because I'm relying on the governors, and the governors are the ones that are doing that. And if I see something wrong, I'll clamp down on it very hard and very strongly. But I'm relying on 50 very talented governors. I don't think they are all talented, but many of them are very talented. Why are you not releasing those guidelines? They're released. They know what to do, and they know what they're doing. And we're going to see, but I'm relying on the governors to do their individual states, and they're relying on us very strongly for advice and also for help with respect to equipment, hospitals, beds, ventilators, but also medical supplies. So they're relying. Hỏi tại sao chính phủ liên bang chưa đưa ra những cái kế hoạch và những cái đường đi cụ thể về vấn đề mở cửa lại, cần làm gì? Ông nói là chính quyền liên bang đang làm cái điều này, và thực sự là chính quyền tiểu bang thì họ cũng đã có những cái chính sách riêng của họ. You have to put out the fires. Then you're going to have to put out the fires, and the governor should be able to do that. Mr. President, you said the third quarter would be a transition and the fourth quarter would be good. Where do you expect to see the unemployment numbers at that? Well, I think the unemployment numbers are going to go way up, and the statement that Kevin made is incredible. Everybody expects to have a job back very shortly. That's not a normal situation. You go into a bad economy, deep recession or worse. Nobody expects to have a job ever again. Everybody expects. Ông vẫn khẳng định lại là quý 3 và quý 4 là Hoa Kỳ kinh tế sẽ chuyển mình. But this was just all of a sudden one day we had to turn it off. When we turn it back on, which we've just started doing, I think it's going to come back blazing. I think next year has a chance to be one of the best years economically we've ever had, because there's tremendous pent-up demand. So if unemployment's at 14% now, perhaps going as high as 20%, where do you think? Thất nghiệp hiện giờ là 14, có thể lên tới 20%. I'm not going to say exactly what. I can say over a period of time it's going to be where it was, maybe better. Can't get much better. We're at 3.5%, but it will be. I expect it to be where it was. The demand is going to be tremendous, and next year is going to be a tremendous year. Fourth quarter is going to be very good, maybe better than that. The transition is going to be very interesting, but you're going to see some very good. Nhất là quý 4 sẽ là đặc biệt khủng khiếp, sẽ bùng nổ, và bắt đầu 2021 là kinh tế của Hoa Kỳ sẽ bắt đầu transition to greatness, đang chuyển mình để đến vĩ đại. I would say it's starting right about now. We're going to start moving in that direction. But the third quarter will be, I think it's going to be very good. It's going to be a very good indicator, but it's going to be very good. But it is a transition quarter. The fourth quarter is going to be good. It could be maybe more than good, Kevin. And next year is going to be, I think it's going to be a really powerful year economically. Mr. President, Larry said this morning that he expects the May unemployment numbers to also be problematic, to be very high. What are you and your administration, these lawmakers, what are you all doing? The May numbers, we haven't started coming out of it. And what are you all doing to provide relief to workers over the next? We're doing a lot. Look at all the money. We took $2 trillion and we're spending it all over because we want to have we're throwing money at it. And over the years they've learned that's much better than not doing it. Look at 1928. In 1928, they raised interest rates and they raised taxes. How did that work out? Not too good. Not too good. But if you look at 1928, 1929,
The first thing they did was raise taxes, and then they raised interest rates, and they choked everybody to death, and it took 15 years to recover, more than that. So we do it. We're doing it the right way. We have a lot of great students of finance. I'm one of them, and we're throwing money at it. And I'll tell you what, I've watched some people and read some people that I would say would not have agreed with that, and I haven't seen anybody disagreeing with what we're doing. And in fact, they say what we're doing with the PPP, with all of the things that we're doing, is great. One thing we could do is a payroll tax cut. That seems to bother the Democrats. One thing with the payroll tax cut, though, it's over a little bit longer period of time. Ông đang nói là những cái kế hoạch ông đưa ra về cái vấn đề trong đó là hiện giờ đảng Dân Chủ không có đồng ý. Đó là một trong những cái điều nó gọi là payroll tax cut. Khi chúng ta trả lương cho nhân viên và chúng ta là tiểu thương thì chủ sẽ là người trả cái tiền thuế payroll cho nhân viên. Nhưng mà cái điều này là cái điều mà ông đang cần muốn cắt giảm để hỗ trợ cho tiểu thương. Và chủ thì nói là đảng Dân Chủ không đồng ý. Hôm trước thì Dũng cũng có diễn giải về cho quý vị thấy giữa cái khác biệt về cái lý tưởng của đảng Dân Chủ và đảng Cộng Hòa về cái vấn đề chủ nhà và người thuê nhà. Chúng ta có thể nói là đảng Dân Chủ là người thuê nhà, còn đảng Cộng Hòa là chủ nhà. Nếu mà chúng ta muốn nắm bắt thêm thì chúng ta có thể đi sâu hơn. Nhưng mà ở trên cái cơ bản là nó một cái hình dung là nó như thế. They would say that's music to their ears, right? So we'll see. I would be in favor of that. Yeah. Mr. President, you were with 7 American heroes earlier today. These World War II veterans, all in their 90s. Did you consider wearing a mask when you were with them, given their No, because I was very far away. I appreciate the question. I was very far. Hôm nay mà ông đi ở trong cái buổi lễ tưởng niệm